Xin chào chương trình sân khấu đầu tiên. Mình tên là Quỳnh Vi, mình sinh năm 1994, quê mình ở Đồng Tháp. Hiện tại mình đang làm ca sĩ. Lý do mình muốn tham gia chương trình sân khấu đầu tiên là mình muốn gửi tặng món quà này đến cho mẹ của mình. Hồi xưa là nhà của mình là ở trên ghe. Gia đình mình thì cũng đi làm thuê cho người ta, tức là đi cắt lúa mướn. Ba mình thì là thương binh, không có lao động nặng được. Thì hầu hết những công việc nặng nhọc đó là mẹ của mình đều gánh vác hết. Như là vác lúa nè, gánh nước nè. Từ những cái việc nặng trong gia đình cũng như là những cái việc nhỏ lo lắng cho mình cũng như là các em. Hồi nhỏ thì tụi mình cũng bệnh nhiều lắm. Thì ba mẹ của mình cũng cực khổ, làm bao nhiêu là đủ tiền để lo cho tụi mình thôi. Hiện tại thì mình chỉ còn mẹ thôi. Ba mình mất cũng 6 năm rồi. Mình rất là sợ thì cuộc sống vô thường nó đến thì không biết khi nào. Nên là mình luôn trân trọng những khoảnh khắc nào được ở bên mẹ thì mình luôn luôn dành cho mẹ. Kỷ niệm vui thì đó là cũng là cái lần đầu tiên mình tổ chức sinh nhật cho mẹ. Thì nguyên gia đình ai cũng rất là vui, mà đặc biệt vui nhất là mẹ. Thì mẹ nói là mấy chục năm rồi mẹ mới có một cái sinh nhật lần đầu tiên. Chào bạn đến với sân khấu đầu tiên. Tại sao em lại mong muốn gửi món quà đó cho mẹ? Nhắc tới đây cái tự nhiên em muốn khóc luôn. Tại vì từ nhỏ là em thấy là mẹ của em cực khổ rất là nhiều để chăm lo cho tụi em không lớn. Em nhớ là có lần em bị sốt xuất huyết. Lúc đó em cũng 13, 14 tuổi rồi. Xong rồi em đi không nổi. Má em phải cõng em từ bến đò, cõng em lên tới bệnh viện. Mà không có tiền để mà đi xe ôm á. Em má phải cõng em đi từ dưới đó để dành tiền đó để chữa bệnh cho em. Thì em nhớ nhất là cái lần đó. Lại ba má em cũng có một cái ước mơ nhỏ thôi. Tức là sau này á, mỗi ngày đều để ra 10.000 để mua vé số. Má em nói là, ba em cũng nói là nhưng mà trúng số thì để cho mấy đứa con nó về nhà, không cho nó đi xa nữa. Bây giờ em cũng làm có tiền rồi, nhưng mà em không còn ba nữa. Nên em rất là trân trọng em còn có má. Kia đâu rồi giật mình khói nhẹ nhàn cây, người đi đã mấy năm nay, lòng con ngày đêm thương nhớ. Tía ơi con về mà tía nơi đâu, tía ơi con về mà. Con cảm ơn mẹ.